Xin kính chào quý vị. Trong 6 tháng đầu năm 2025, xuất khẩu tôm của Việt Nam đạt hơn 2 tỷ đô la, tăng 27% so với cùng kỳ năm ngoái. Trung Quốc và Hồng Kông vượt Mỹ trở thành thị trường nhập khẩu số 1 của tôm Việt Nam với kim ngạch gần 595 triệu đô la, tăng 81%. Nhu cầu tiêu dùng phục hồi, sức mua dịp hè tăng cao, đặc biệt là với mặt hàng tôm hùm. Nhóm thị trường CPTPP tăng 38%, trong đó Nhật Bản là thị trường đơn lẻ lớn thứ 3, tăng 19% nhờ nhu cầu ổn định và ưu thế tôm giá trị gia tăng của Việt Nam. Australia và Canada cũng ghi nhận mức tăng lần lượt là 5% và 6%. EU tăng trưởng 16% nhờ lợi thế từ Hiệp định EVFTA, nhất là ở các thị trường như Đức, Bỉ, Pháp. Trong khi đó, các nguồn cung đối thủ không được hưởng ưu đãi thuế tương tự. Hàn Quốc tăng 14%, tiếp tục là điểm sáng tại Đông Á. Đài Loan tăng mạnh 27%. 6 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm sang Mỹ đạt 341 triệu đô la, tăng 13%. Tuy nhiên, đà tăng trưởng này không bền vững. Tháng 5, kim ngạch tăng vọt 66% do doanh nghiệp đẩy hàng trước khi Mỹ áp thuế, nhưng sang tháng 6, kim ngạch giảm mạnh 37%. Từ tháng 4 năm 2025, chính quyền Tổng thống Trump áp thuế đối ứng 10% với nhiều mặt hàng nhập khẩu. Đến tháng 7, mức thuế với Việt Nam được công bố là 20%, có hiệu lực từ mùng 1 tháng 8. Ngoài ra, doanh nghiệp còn đối mặt với nguy cơ thuế chống bán phá giá và thuế chống trợ cấp. Ba lưỡi kiếm thuế quan khiến cho doanh nghiệp Mỹ lẫn Việt Nam đều dè chừng. Đơn hàng tăng trong 5 tháng đầu năm nay chủ yếu là do chạy thuế, không phải tín hiệu tăng trưởng ổn định. Tháng 7, xuất khẩu tôm dự kiến chững lại vì nhiều đơn hàng đã đi sớm để né thuế Mỹ. Một số doanh nghiệp có thể tranh thủ xuất nốt trong nửa đầu tháng, nhưng tâm lý thị trường vẫn khá dè dặt. Triển vọng xuất khẩu tôm nửa cuối năm phụ thuộc vào kết quả chính thức của các mức thuế từ Mỹ, khả năng tái cơ cấu và chuyển dịch thị trường sang EU, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc và cả biến động chi phí đầu vào dịch bệnh trong nước. Nếu mức thuế không vừa dự kiến, xuất khẩu sang Mỹ có thể duy trì ở mức ổn định thấp. Nhưng nếu các mức thuế bị áp cao, xuất khẩu sang Mỹ sẽ giảm sâu, ảnh hưởng tới kim ngạch toàn ngành. Trước những rủi ro thuế quan và biến động toàn cầu, các doanh nghiệp xuất khẩu tôm cần lưu tâm các phương án như tái định vị thị trường, giảm phụ thuộc vào Mỹ, tận dụng các FTA, đẩy mạnh sản phẩm chế biến giá trị gia tăng, minh bạch truy xuất nguồn gốc, tránh cáo buộc gian lận thương mại, chuyển đổi số toàn chuỗi từ nuôi trồng đến quản trị đơn hàng, và chủ động về tài chính pháp lý để ứng phó với các thay đổi về chính sách bất ngờ. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.